Hôm nay cha đi sành đi thải sâu hả chú? Sành đi vừa ruộng. Làm ruộng. Vâng. Chuẩn bị cấy rồi đấy chú nhỉ? Vâng. Lúc cháu đi qua cháu gặp em mà. Hả? Lúc cháu đi qua đấy cháu cũng gặp sành mà. Ra rồi à? Vâng. Cái bột của nó ra cũng màu đỏ luôn chú nhỉ? Thế thôi. Màu đỏ tím. Con này cháu làm cho một anh ấy thích cái con này thì để kỷ niệm thôi chú. Thì làm 5 khâu đồng chú nhé. Con này riêng con này làm 5 khâu đồng nhé. À. Vâng. Cái khâu có thể ý muốn của cháu. Chú cháu mình mà nhỉ. Nhưng phải làm cho thôi. Tại mình không có mày đi mua. Khổ lắm. Mài bằng cái đá công nghiệp này cho nó trắng là xong bắt đầu mình đi tôi chú nhỉ. Vâng. Tôi xong chỉ mài bằng đá này thôi, đá màu. Tức là mỗi một loại thép khác nhau rồi tôi khác nhau đúng không? Vâng. Có loại thì tôi bằng dầu thải đấy chú nhỉ? Vâng. Có loại tôi bằng suối, có loại tôi bằng bùn. Nhưng mà cứ không phải thép nào tôi cái nào cũng được. Không phải đâu. Vâng. Có loại thép thì loại ví dụ một con người coi như là ví dụ không phải là tất cả bản này coi như là phải một con người không phải một tiền đâu. vâng. Đấy, ví dụ chú đấy coi như là ông Dia. Vâng. Đấy. Chú là ông Dia. Đấy, anh dưới nhà dưới coi như là anh Bừ. Anh Bừ. Phải có thế chứ. Vâng. Tức là mỗi loại khác nhau. Loại thép cũng vậy. Vâng. Tôi khác nhau. Cứ như người thôi. Vâng. Nếu mà lấy ông Dia ra so với ông Vừ là không được. 2-3 người không phải một tiền đâu. Vâng. Phải làm khác nhau hết. Bây giờ là đến công đoạn tôi chú nhỉ. Vâng. Phải 5 khâu à? Vâng, nào cái này nào cái này phải 4 khâu đầu là phải. Cái này làm 4 cái nữa thì thành 5 chú nhỉ. Cái này thôi, còn cái khác thì lúc nào còn làm. Cái nạt đấy dùng để đo chiều rộng. Hàn khâu đồng. Hả? Sao chỉ có còn. Rất là kỳ công. Chỉ bao thằng cải cử cái này. Ăn sáng có bao tẩu nữa là đi đâu nữa rồi. Sáng má nó bao nó đeo được mà nó. Đây là được một khâu.
Cái này làm từ lúc nào mà sờ mà vẫn còn nóng. Làm tôi không nếu nghỉ mà nghỉ chưa đâu. Chỗ dây mây mới đủ làm được chục cái bao thôi chú. Hơn. Cho ba chứ. À. Thả miếng đâu ở trong đấy. Bây giờ là quay rồi chú. Vâng. Quay đi.
chứ mà xó sang cái cười ấy nọ đấy vải nó còn ác con rồi. Chào anh nghe nhá. Đâu vào đây? À? Vâng. Cứ đi ấy về à? Em đi là im ạ. Khỏe chứ? Vâng. Năm à? Vâng. Vừa lên à? Anh lên lúc trưa. Thế à? Lúc 2 giờ đến đây. Hay là ngoài kia? chú Vươn Phương ấy.